Một chiến lược thắng 6 trên 10 lệnh, chiến lược khác thắng 60 trên 100 lệnh, cả hai cùng hiện tỷ lệ thắng 60%, nhưng nếu phải chọn kết quả đáng tin hơn, bạn chắc chắn không xem hai con số ấy là ngang nhau. Mẫu 10 lệnh có thể đẹp chỉ vì gặp chuỗi thuận lợi, mẫu 100 lệnh vẫn có thể nhiễu, nhưng nó đã trải qua nhiều cơ hội thắng thua hơn. Vấn đề là bao nhiêu lệnh mới đủ để gọi một chiến lược là có hiệu quả? Câu trả lời ngắn là không có một con số thần kỳ áp dụng cho mọi hệ thống. 10, 30, 50 hay 100 chỉ có ý nghĩa khi ta biết đang muốn kiểm tra điều gì, với sai số nào và trên loại chiến lược nào. Trong video này, ta sẽ biến 4 mốc quen thuộc thành 4 cổng công việc, 10 lệnh để kiểm tra quy trình, 30 để đọc sơ bộ, 50 để kiểm tra độ ổn định, 100 để thực hiện vòng đánh giá đầu tiên có ý nghĩa hơn. Bạn cũng sẽ thấy vì sao tỷ lệ thắng chưa đủ, cách dùng kết quả theo giờ, vì sao một chiến lược có lợi thế thật vẫn có thể trông tệ sau 100 lệnh và cách giữ dữ liệu ngoài mẫu để không tự lừa mình. Các phép tính trong video là mô hình minh họa, giả định lệnh độc lập và có cùng phân phối. Thị trường thật thay đổi chế độ thị trường, chi phí và hành vi. Vì vậy, ta dùng thống kê để đo mức bất định, không dùng nó như giấy chứng nhận chắc chắn. Trước khi đếm lệnh, hãy định nghĩa chữ hiệu quả. Một hệ thống không hiệu quả chỉ vì tỷ lệ thắng cao. Nó cần kỳ vọng dương sau chi phí, mức sụt giảm chịu được, quy tắc có thể lặp lại và kết quả không phụ thuộc vào một đoạn thị trường duy nhất. Một hệ thống thắng 80% nhưng mỗi lần thắng chỉ được 0,2 giờ, trong khi mỗi lần thua mất 2 giờ, có thể vẫn âm. Ngược lại, hệ thống thắng 40% nhưng lời lớn hơn lỗ vẫn có thể dương. Kỳ vọng bằng tỷ lệ thắng nhân mức thắng trung bình, trừ tỷ lệ thua nhân mức thua trung bình, rồi trừ tiếp chi phí. Mẫu đủ lớn phải giúp bạn ước lượng toàn bộ các biến ấy, không chỉ đếm số ô xanh và đỏ. Khi nhật ký báo kỳ vọng cộng 0,2 giờ, đó chỉ là điểm ước lượng từ mẫu đang có. Câu hỏi tốt hơn là khoảng giá trị hợp lý quanh con số ấy rộng đến đâu? Nếu khoảng còn rất rộng, kết luận vẫn yếu. 100 lệnh không còn ý nghĩa nếu giữa đường bạn đổi stop, đổi khung thời gian, thêm bộ lọc và bỏ những tín hiệu xấu. Khi quy tắc cốt lõi đổi, đó là một phiên bản chiến lược mới và phải được đánh dấu riêng. 50 lệnh được ghi đủ điều kiện vào, ra, chi phí và bối cảnh thường hữu ích hơn 200 lệnh chắc vá. Cỡ mẫu chỉ mạnh khi từng quan sát được tạo bởi cùng một quy trình và không bị chọn lại sau khi biết kết quả. Khoảng tin cậy không nói rằng xác suất con số thật nằm trong khoảng này là 95%. Nó mô tả một phương pháp mà nếu lặp lấy mẫu nhiều lần, khoảng tạo ra sẽ bao quanh tham số thật với tỷ lệ đã chọn. Ta dùng cùng một tỷ lệ thắng quan sát là 60% và tính khoảng Wilson 95%. Mục tiêu không phải biến chết đinh thành bài thi thống kê, mà để nhìn thấy trực quan lượng bất định giảm khi số lệnh tăng. Với 6 lệnh thắng trên 10, khoảng Wilson xấp xỉ từ 31,3 đến 83,2%. Giải rất rộng, kết quả quan sát 60% vẫn tương thích với nhiều tỷ lệ thắng thật rất khác nhau. Với 18 lệnh thắng trên 30, khoảng thu hẹp còn khoảng 42,3 đến 75,4%. Bằng chứng tốt hơn, nhưng vẫn chưa đủ để khẳng định tỷ lệ thắng thật cao hơn 50%. Với 30 lệnh thắng trên 50, khoảng xấp xỉ 46,2 đến 72,4%, ta bắt đầu nhìn rõ hơn, nhưng bên dưới vẫn nằm dưới 50%. Với 60 lệnh thắng trên 100, khoảng xấp xỉ 50,2 đến 69,1%. Đây là lần đầu trong 4 ví dụ, bên dưới vừa nick qua 50%. Lý do sự cải thiện diễn ra chậm là sai số chuẩn thường giảm theo căn bậc 2 của số quan sát. Muốn giảm một nửa mức nhiễu, bạn thường cần khoảng 4 lần dữ liệu, nếu các điều kiện khác không đổi. 10 lệnh đầu tiên không dùng để tuyên bố có lợi thế, chúng dùng để kiểm tra bạn có thực sự nhận diện được thiết lập, nhập đúng thời điểm, tính đúng giờ, ghi đủ chênh lệch giá và không bỏ sót tín hiệu hợp lệ hay không. Nếu sau 10 lệnh bạn phát hiện cách đặt stop không nhất quán, dữ liệu đó đã hoàn thành nhiệm vụ. Hãy sửa quy trình, tạo version mới và bắt đầu lại. Đừng cố kéo một bộ dữ liệu lỗi tới 100 chỉ để đủ số. Trong 10 lệnh, 3 lệnh thắng hoặc thua liên tiếp đủ làm đường vốn trông hoàn toàn khác. Một người có thể tưởng mình tìm thấy chén thánh, người khác có thể bỏ đúng một hệ thống chỉ vì bắt đầu vào đoạn bất lợi. Giả sử hệ thống thắng 45%, mỗi lệnh thắng cộng 1,5 giờ và mỗi lệnh thua mất 1 giờ. Kỳ vọng thật trong mô hình là cộng 0,125 giờ cho mỗi lệnh. Trong mô hình ấy, tổng giờ chỉ dương khi có ít nhất 5 lệnh thắng trên 10, xác suất quan sát kết quả dương chỉ khoảng 49,6%, lợi thế thật dương nhưng mẫu đầu tiên gần như vẫn tung đồng xu. Vì vậy, sau 10 lệnh đừng tăng rủi ro chỉ vì đang lời và cũng đừng sử tử chiến lược chỉ vì đang âm. Quyết định hợp lý là xác nhận dữ liệu có sạch không, rồi tiếp tục thu mẫu theo đúng quy tắc. Ở cổng 10 lệnh, chỉ cần trả lời 4 câu, thiết lập có nhận diện nhất quán không, giờ có tính đúng không, chi phí có ghi đủ không, và có bỏ lệnh sau khi biết kết quả không. Nếu một câu trả lời là không, hãy sửa dữ liệu trước. 30 lệnh cho bạn bức ảnh đầu tiên về tỷ lệ thắng, mức thắng thua, chuỗi thua và phân phối giờ. Nhưng đây vẫn là bản nháp, một vài giao dịch lớn vẫn có thể kéo trung bình lên hoặc xuống rất mạnh. Số 30 thường được nhắc vì một số xấp xỉ thống kê bắt đầu thuận tiện hơn, không phải vì lệnh thứ 30 biến chiến lược thành sự thật. Với tỷ lệ hiếm, đuôi dày hoặc dữ liệu phụ thuộc, bạn có thể cần nhiều hơn rất nhiều. Quay lại hệ thống cộng 0,125 giờ, sau 30 lệnh, xác suất mẫu đang dương tăng lên khoảng 64,1%, tốt hơn 10 lệnh, nhưng hơn 1/3 chuỗi vẫn có thể chưa dương. 30 lệnh đều xuất hiện trong một tháng xu hướng mạnh không đại diện cho hệ thống dùng quanh năm. Hãy kiểm tra dữ liệu đã có phiên Á, Âu, Mỹ, giai đoạn biến động cao, thấp và thị trường đi ngang theo đúng phạm vi chiến lược chưa. Ở mốc này, hãy tính kỳ vọng sau chênh lệch giá,
phí hoa hồng và trượt giá. Một lợi thế nhỏ trước chi phí có thể biến mất sau chi phí. Nếu chỉ ghi giá lý tưởng trên biểu đồ, bạn đang đo một chiến lược khác với thứ sẽ được giao dịch thật. Ở cổng 30 lệnh, hãy xem min giờ, median giờ, tỷ lệ thắng, average win, average loss, chuỗi thua dài nhất và độ phủ bối cảnh, chưa tối ưu tham số, chỉ ghi lại những gì dữ liệu hiện tại thực sự nói. 50 lệnh phù hợp để bắt đầu hỏi kết quả có ổn định theo thời gian hay không, chia tuần tự thành hai nửa 25 lệnh và so chúng, thay vì trộn rồi chỉ nhìn con số trung bình cuối cùng. Nếu nửa đầu cộng 10 giờ còn nửa sau âm 8 giờ, con số tổng cộng 2 giờ che mất sự bất ổn. Hãy tìm nguyên nhân, chế độ thị trường đổi, chi phí tăng, cách thực thi lực hay chỉ là nhỡ bình thường. Đừng chia 50 lệnh thành 10 nhóm rồi chọn nhóm đẹp nhất, mỗi lần lọc thêm làm mẫu nhỏ đi và tăng cơ hội tìm thấy một kết quả may mắn. Nhóm so sánh phải được xác định trước, có lý do vận hành rõ. Trong ví dụ lợi thế nhỏ, sau 50 lệnh, xác suất tổng giờ dương khoảng 71,4%, nghĩa là gần 3 trên 10 chuỗi vẫn có thể không dương dù mô hình thật có lợi thế. Hai chuỗi cùng kết thúc cộng 6 giờ có thể khác hẳn về mức sút giảm. Một chuỗi đi đều, chuỗi kia từng giảm 12 giờ rồi hồi lại, khả năng chịu đựng và rủi ro vận hành phụ thuộc cả đường đi, không chỉ điểm cuối. Ở cổng 50 lệnh, kiểm tra hai nửa thời gian, kỳ vọng sau chi phí, mức sụt giảm, chuỗi thua và sự ổn định của quy tắc. Nếu cần thay đổi cốt lõi, hãy ghi giả thuyết rồi thử trên version mới, không sửa ngược dữ liệu cũ. 100 lệnh thường là mốc review đầu tiên hữu ích cho một thiết lập đơn giản và xuất hiện đủ thường xuyên. Nó tạo nhiều bằng chứng hơn, cho phép đọc chuỗi thua và phân phối rõ hơn, nhưng vẫn không phải dấu hoàn tất. Trong ví dụ 60 lệnh thắng trên 100, khoảng Wilson 95% là khoảng 50,2 đến 69,1%, biên giới vừa vượt 50, nhưng đây chỉ nói về tỷ lệ thắng trong mô hình nhị thức. Với hệ thống 45% thắng, cộng 1,5 giờ và trừ 1 giờ, xác suất tổng giờ dương sau 100 lệnh khoảng 81,7%, vẫn còn khoảng 18,3% chuỗi không dương. Nếu lợi thế chỉ cộng 0,05 giờ mỗi lệnh, nhiễu dễ che nó lâu hơn lợi thế cộng 0,3 giờ. Lợi thế nhỏ, kết quả phân tán, đuôi lỗ lớn hoặc tỷ lệ thắng cực đoan đều đòi hỏi nhiều dữ liệu hơn. Ở cổng 100 lệnh, đừng chỉ hỏi có lời không, hãy hỏi kỳ vọng sau chi phí có còn dương, khoảng bất định có chấp nhận được, mức sụt giảm có nằm trong kế hoạch, kết quả có ổn định và phần ngoài mẫu có xác nhận hay không. Một hệ thống chốt cố định cộng 1 giờ hoặc trừ 1 giờ dễ mô hình hóa hơn hệ thống có lệnh thắng từ 0,2 tới 8 giờ, phân phối càng rộng và càng lệch, trung bình càng cần nhiều quan sát để ổn định. Một người giao dịch siêu ngắn hạn có thể tạo 100 lệnh trong 2 tuần nhưng chỉ gặp một chế độ thị trường. Một người giao dịch trung hạn mất 1 năm để có 100 lệnh lại trải qua nhiều môi trường hơn. Số lệnh và độ phủ thời gian phải được xem cùng nhau. Nếu chiến lược kiếm tiền bằng vài lệnh thắng rất lớn, 100 lệnh vẫn có thể bỏ lỡ hoặc gặp quá nhiều sự kiện hiếm. Khi kết quả phụ thuộc vào đôi phân phối, hãy ưu tiên nhiều chu kỳ và kiểm tra độ nhạy của kết luận. 5 lệnh trên các cặp tương quan trong cùng một tin tức không phải 5 bằng chứng hoàn toàn độc lập. Chúng có thể là một cực chung được chia thành nhiều tích kít, tương quan làm lượng thông tin hiệu dụng thấp hơn số dòng nhật ký. Một chiến lược xu hướng following có thể dương trong xu hướng và âm khi đi ngang, gộp hai chế độ thị trường thành một con số đôi khi che cả hai cơ chế. Hãy định nghĩa phạm vi chiến lược trước, rồi kiểm tra từng môi trường với đủ dữ liệu phù hợp. Nếu bạn thử 100 bộ tham số rồi chọn bộ có lợi nhuận cao nhất, kết quả thắng có thể chỉ là người may mắn nhất trong cuộc thi. Số lần thử cũng là dữ liệu và phải được ghi lại, không được biến mất khỏi báo cáo. Nghiên cứu về probability of kiểm thử quá khứ overfitting cho thấy việc tối ưu và chọn lọc có thể tạo ra chiến lược trông rất mạnh trong mẫu nhưng suy giảm ngoài mẫu. Mẫu lớn không cứu được một quy trình đã dùng chính dữ liệu để thiết kế đáp án. Hãy dùng phần đầu dữ liệu để xây và phần sau để kiểm tra. Khi đã nhìn kết quả ngoài mẫu, không quay lại sửa quy tắc rồi vẫn gọi đó là kiểm tra ngoài mẫu. Nếu sửa, phần dữ liệu ấy đã trở thành dữ liệu phát triển. Kiểm tra trực tiếp giúp kiểm tra độ trễ, trượt giá, kỷ luật và tín hiệu trong thời gian thật. Nó không tự động tốt hơn nếu bạn bỏ tín hiệu khó chịu hoặc đổi quy tắc giữa chừng. Quy trình ghi dữ liệu vẫn phải được khóa trước. Giả sử sau 30 lệnh bạn thêm bộ lọc tin tức, 30 lệnh trước thuộc version A, các lệnh sau thuộc version B, có thể so hai version, nhưng không được cộng tất cả rồi tuyên bố có một mẫu 100 lệnh đồng nhất. Mỗi dòng nhật ký tối thiểu cần ngày giờ, thiết lập, điểm vào, stop ban đầu, kết quả theo R, chi phí, ảnh chụp và chế độ thị trường. Nếu có bỏ qua tín hiệu, phải ghi lý do trước khi biết kết quả, không bổ sung câu chuyện sau đó. Quy trình thực hành bắt đầu bằng một câu có thể kiểm tra, trong điều kiện nào, tín hiệu nào, stop ở đâu, exit ra sao và chi phí tính thế nào. Nếu câu này mơ hồ, số lượng lệnh bao nhiêu cũng không tạo ra bằng chứng sạch. Tiếp theo, ghi tất cả tín hiệu hợp lệ theo thứ tự thời gian, không bỏ lệnh thua vì không đẹp, không thêm lệnh thắng vì nhìn lại thấy rõ và không thay đổi rủi ro để làm đường vốn hấp dẫn hơn. Đến mốc 10, chỉ sửa quy trình, đến 30, đọc phân phối sơ bộ, đến 50, kiểm tra độ ổn định, đến 100, đánh giá lợi thế, bất định, mức sụt giảm và ngoài mẫu, không dùng cùng một câu hỏi cho mọi mốc. Trước khi tăng rủi ro hoặc bỏ chiến lược, hãy chấm 5 ô, dữ liệu sạch, cỡ mẫu phù hợp, kỳ vọng sau chi phí, ổn định theo thời gian và xác nhận ngoài mẫu, một ô xanh không bù được 4 ô đỏ. Sau mỗi review, chỉ chọn một trong 3 kết luận, tiếp tục thu dữ liệu vì bất định còn rộng, tạm dừng vì quy trình hoặc lợi thế có vấn đề, hoặc chuyển sang kiểm tra trực tiếp nhỏ vì bằng chứng hiện tại đủ cho bước kế tiếp, không có kết luận chắc chắn thắng. Vậy cần bao nhiêu lệnh?
10 để biết quy trình có chạy, 30 để thấy hình dạng đầu tiên, 50 để kiểm tra độ ổn định, 100 để có vòng review nghiêm túc hơn, và sau đó, bạn vẫn tiếp tục cập nhật bằng chứng thay vì ngừng học.